Còn cảnh hôm nay trời rất là lạnh nha. Đây là vùng khô ở vùng Duyên Hải ha. Mọi người thấy phong cảnh vô mùa lạnh ở xứ Pháp đó. Trời mưa gió quá. Phong cảnh ở xứ Pháp là thấy u ám trời trời thảm không? Hôm nay là ở trong nhà mình quay ra nha, trong nhà mình quay qua cho cái phong cảnh ở vùng của mình ở. Phong cảnh ở xứ Pháp các con thấy không? Buồn lắm, thê thảm, trời mưa gió lạnh lẽo. Ok, là phong cảnh của mùa thu nha bà con nha, thấy không? Cây không? Nó vàng mượt luôn không? Cây nó vàng hết, nguyên đây luôn. Mùa thu bên đất Pháp đó bà con. Cái này phong cảnh của thành phố Vân Đơ nha. Vô mùa này cây trời lạnh lắm rồi. Nhìn cái cây lá vàng không? Cây lá thiệt vàng hết. Rất là đẹp mùa này ha. Cái cây ông khối vào đó quý vị biết cái cây gì không? Cái cây nó nhà máy nó chạy điện cho ở đây đó, nó chạy điện cho vùng này đó, và nước này nọ luôn đó, đó nhà máy nó khối lên đó, quý vị thấy. Đó là cái nhà máy đó chạy riêng cho cái vùng này là về điện nước.